Chào các bạn, bữa nay mình sẽ nấu lẩu Hàn Quốc siêu cay. Không biết ăn nổi không nữa, để mà hồi mình nấu mình ăn thử nha. Về dĩa hải sản nhìn hấp dẫn chưa? Sôi rồi đó. Hồi mẹ đổ dĩa đi. Đổ bỏ kim chi trước á. Kim chi Chi trước cho hả? chua. Bỏ hết vô luôn đi. Kim chi Hàn Quốc đây. Nấu hải sản Hàn Quốc. Nhà ăn 500.000 cái lẩu này. Màu đỏ quá cay dữ lắm á. Đây ăn nổi rồi. Bỏ nấm vô nha. Bỏ nấm chứ cho chín. Bỏ sản vô luôn. Đây bánh gạo Hàn Quốc đây. Chả cá Hàn Quốc đây. Tôm Việt Nam. Tôm Việt Nam. Mực Việt Nam. Bỏ cái ít thôi. Bỏ cái ít thôi nhiều quá. Thịt tuột chứ không phải mực. Nổi này ăn gì nổi. Sợ nó cay thôi. Cay luôn nè, ăn hết nổi luôn. Nồi này quá. Quá hấp dẫn rồi các bạn ơi. Lẩu quá trời hấp dẫn rồi. Mà cay biết ăn nổi không nè. Ăn này cái xịt khói á. Ăn vô là đầu xịt khói á. Bi ơi, ăn lẩu hải sản Hàn Quốc là Bi ơi. Coi ơi, ăn không? Bi bọn ăn lẩu Hàn Quốc hải sản nè, cô Tư nấu mà Bi ơi. Cá Hàn Quốc. Cái gì đây? Quá trời cái nồi lẩu rồi. Chua màu. Kim chi với chua đó. Nước lẩu nè. Kim chi nấu hậu chua dữ lắm. Nêm bột ngọt rồi hết hả? Rồi. Nó đẩy cho nó sôi cũng được. Ủa để cà chua hậu? Không. Ủa. Rồi các bạn lẩu Hàn Quốc nha. Bánh gạo nè. Nghe thử là dừa chua không? Siêu cay. Có 2 người không biết ăn hết không nữa. Hai mẹ con. 2 người nấu cái lẩu cậu 7 người ăn mà. Đã này cái chả gì đây nè. Rồi chứ hả? Cá mua siêu thị. Thử nè. Có cái có nhân khoai lang nữa mà. Rồi ơi để khoai lang hả? Cái nhân trong đó mà không có mua. Khoai lang, có khoai lang nó ngán. Ừ. Đó húp, nếm thử là vừa chưa? Đâu đi làm. Mời các bạn nha. Cái chua à? Ngọt có mà không chua. Nha. Cay quá. Chua mà. Chua này chua đậm. Còn chín nha. Chín rồi. Đồ có chín tàu. Ngon quá. Cay quá. Giòn. Cái gì mà dai lắm. Dai hết lắm. Tôi làm nó như vậy cũng ngon mà bạn tôi thử.
nóng ngon, nóng ngon. Chưa rồi chút ngon. Ừ? Thiếu ướp rồi, ướp thiếu rồi. Lần người ta bán bịch nước sốt sẵn mà đâu có nguyên gì đâu, chỉ còn về bỏ kim chi vô là vừa. Bì dập này khoái mà, bì khoái đậu chua. Rồi ba. Nó đã vừa ra hậu. Cay quá. Cái này cũng như là bánh canh vậy á, cũng như bánh canh thay chắc cái này mà nó làm kiểu này Bột gạo. thì bút gạo. Giờ Duyên này có mùi gì ta? Hành. Mùi cá gì á? Cá ngon nè. Tại cá Hàn Quốc nè. Dài. Mèo. Cà gì sao mấy đứa ăn được? Hậu. Cà gì sao ba đứa ăn được? Ngon. Chó với hai mèo á. Không được. Chó kia kêu ăn ăn. Cái bún gì vậy? Thơm nè. Nước nữa thơm. Mực nó ngon hơn nhiều. Thơm là như thơm cái mùi xả. Với cái mùi gì đây nè. Mèo xuống mèo. Quá cao. Lúc cơm mà cái chan nước mắm chan mỡ vô. Ừ. Quá cay ơi. Cái cá này thơm mà. Cá gì ta?
Thì nấu lẩu ngon lắm các bạn. Chả này trứng nở ra. Nở vẫn nhiều quá. Cơm. Thôi chào các bạn nha, cay quá ăn hết nổi rồi. Cay quá mà ăn không nổi luôn, còn nguyên, còn hơn phần nữa. Đây còn một dĩa nó sẵn nè, ăn không nổi, quá cay. Ăn nghe nói ăn ngon lắm, ăn thử sao mà ăn cay quá, thôi bỏ cuộc không ăn nữa. Chào các bạn nha.